Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Tháng Giêng mình hay ăn chay, thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món hủ tiếu mì chay rất là đơn giản. Với cách nấu nước lèo trong video, mình có thể pha chế thêm những cái nguyên liệu để tạo ra những món bún nước chay khác như là phở hay bún bò Huế rất là ngon luôn. Thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món hủ tiếu mì chay với Diễm nha. Đây là những loại rau củ cơ bản nhất để mình nấu cái nước lèo chay. Thì Diễm có cà rốt nè, rồi Diễm có thêm rễ ngò. Rễ ngò thì mình nên có, giúp cho cái nước lèo chay rất là thơm. Rồi thêm baro nữa, mình rửa sạch ha. Cà rốt thì mình gọt vỏ. Diễm cần ở đây là 250g và mình sẽ cắt ra thành từng cái lát có cái độ dày khoảng từ 1 cho tới 2 cm. Củ cải trắng thì mình cần 250g, mình cũng cắt ra thành từng cái lát như vậy ha. Baro thì nó có phần trắng và phần xanh, thì phần xanh mình cần ở đây là 100g, mình cắt ra làm đôi. Còn cái phần trắng mình cũng cần 100g và mình cắt nhỏ ra nha. Phần baro trắng này mình sẽ mình đi phi với dầu cho nó thơm và nó vàng. Đây là cách để giúp cho nước lèo có màu vàng đẹp và rất là ngon luôn. Bắt một cái nồi lên bếp thì Diễm sẽ cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Nếu mà mình không thích ăn dầu mỡ nhiều thì mình dùng 1 muỗng canh. Rồi mình lấy baro mình đã cắt ra nhỏ như vậy, mình cho vào và mình để lửa lớn nha. Bây giờ mình sẽ phi cho cái phần baro này nó vàng và nó thiệt là thơm luôn. Mình đảo đều tay ha, tại vì có những cái baro mỏng thì nó nhanh vàng hơn. Khi mà mình thấy nó đã vàng như vậy nè, thì mình cho nước vào liền ha. Mình vẫn để lửa lớn. Diễm cho vào đây là 2 lít nước. Nước mình nên chuẩn bị sẵn sàng để khi thấy baro nó vừa vàng là mình cho vô liền, tránh cho baro nó bị cháy nha. Rồi mình cho những cái rau củ còn lại vào, thì mình cắt mỏng như vậy nó sẽ ra được cái nước ngọt nhiều hơn, đồng thời tiết kiệm được cái thời gian nấu nữa. Rễ ngò thì mình cần 3 cho tới 4 cái, nếu không có thì mình thay bằng cái hạt ngò cũng được. Diễm nêm vào đây 2 muỗng cà phê muối. Và bây giờ mình sẽ nấu cho nồi nước lèo nó sôi lên nha. Khi sôi nếu mà nó có cái phần bọt thì mình hớt bỏ cái phần bọt này đi. Ngoài cà rốt và củ cải trắng mình có thể dùng thêm những cái củ khác như là su hào, hoặc là vỏ của cái trái dưa mà dưa mật ong màu vàng thì nấu cái nước lèo cũng rất là ngọt luôn. Sau khi hớt bọt sạch thì mình hạ xuống cái lửa nhỏ và mình nấu trong vòng 45 phút. Để cho tô hủ tiếu hấp dẫn hơn thì mình cần cái gì đó nó giòn, thì Diễm sẽ làm cái hoành thánh. Diễm có ở đây là 10g nấm mèo và mình sẽ cho nước ở nhiệt độ phòng vào. Mình ngâm trong khoảng 15 phút cho nấm mèo nó nở ha. Trong thời gian này thì mình sẽ đi chuẩn bị những cái nguyên liệu khác. Ở đây Diễm có khoai môn, thì khoai môn này Diễm mua cái loại đông đá nha. Nếu mà mình không có khoai môn thì mình sử dụng khoai tây hay là khoai lang cũng được. Khoai môn đông đá thì mình để ra cho nó tan mềm ha. Và bây giờ mình sẽ cắt ra thành từng cái lát. Nó có cái độ dày khoảng 1 cm hoặc 2 cm. Cái này thì mình cắt dày thì mình hấp nó sẽ lâu hơn thôi. Cho khoai môn vào trong cái xửng hấp thì mình mới bật bếp lên nha. Và mình đợi cho cái nước nó sôi. Khi mà nước sôi thì từ cái lúc này mình hấp khoảng 15 phút thì khoai môn nó sẽ chín mềm. Diễm thấy mình nên hấp cho chín thì lúc mà mình ăn khoai môn nó dẻo, nó bùi ngon hơn. Tiếp theo Diễm có 100g cà rốt. Và cà rốt này mình sẽ cắt hạt lựu nha. Nếu mà mình làm với cái số lượng nhiều thì mình dùng máy mình làm nó tiện và nó nhanh hơn. Nếu mà không có cà rốt mình cũng có thể thay bằng su hào hay là củ cải trắng cũng được. Ăn chay thì mình không có ăn hành tỏi, vì vậy là Diễm sử dụng baro ha. Diễm dùng cái phần trắng. Mình cắt ra một đoạn nó có cân lượng là 40g. Mang rửa sạch, sau đó mình cũng cắt nhỏ cái baro trắng này ha. Kích thước thì nó bằng với cà rốt mình đã cắt hạt lựu là được. Baro này nếu mà mình làm chả giò mặn mình cho vào vẫn ngon ha, tại vì khi chiên nó thơm và nó có cái vị ngọt nữa. Ở đây Diễm có thêm 100g nấm, thì mình dùng nấm mỡ nâu hay nấm mỡ trắng đều được, nấm rơm cũng được luôn. Và mình cắt ra cho nó nhỏ ha.
thì cái kích thước nó cũng bằng cái cà rốt là được. Nấm mèo sau khi ngâm nở xong thì mình mang mình rửa lại cho sạch. Nếu mà cái cuống nó cứng thì mình cắt mình bỏ đi. Và mình cũng cắt nấm mèo ra cho nó nhỏ luôn. Nấm mèo thì mình nên cắt cho nó nhuyễn tí xíu. Khoai môn ở trên bếp được 15 phút thì Diễm sẽ kiểm tra. Mình xiên vào khoai mình thấy là rất là dễ dàng và nó mềm, là mình nhắc khỏi bếp được nha. Bây giờ bắt một cái chảo lên bếp Diễm cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Mình sẽ xào rau củ cho nó chín luôn, tại vì cái hoành thánh này mình chiên rất là nhanh. Và mình xào như vậy rau củ nó cũng ngon hơn nữa. Mình cho ba rô đã cắt nhỏ vào và để lửa lớn mình sẽ chiên cho cái ba rô này nó vừa thơm. Khi mà mình thấy dầu nó sôi lên và mình nghe được mùi thơm thì mình cho cà rốt vào liền nha. Mình không có chiên cho nó vàng. Cho cà rốt vào thì Diễm nêm thêm 1/2 muỗng cà phê muối. Và mình sẽ đảo thiệt là đều tay, vẫn giữ cái lửa lớn trong khoảng thời gian là 1 phút nha, cho cái cà rốt nó chín sơ. Sau 1 phút thì mình sẽ cho nấm mèo đã cắt nhỏ vào. Cho nấm mèo vào thì mình cũng giữ lửa lớn và mình xào khoảng chừng 30 cho tới 45 giây. Khi mình thấy nấm mèo nó đã đều với lại ba rô và cà rốt thì mình sẽ cho nấm. Diễm nêm thêm vào đây 1 muỗng cà phê hạt nêm nấm. Và mình vẫn giữ lửa lớn nha, mình đảo thiệt là nhanh tay, thêm khoảng 30 giây nữa. Hoặc là mình nhìn thấy là nấm nó giống như nó đã co lại, nó hòa đều trong những cái hỗn hợp khác thì mình nhắc khỏi bếp liền, đừng có xào lâu quá ha. Để thơm hơn thì Diễm sẽ cho thêm vào đây 1/3 muỗng cà phê tiêu. Trộn lên cho thật là đều. Rồi sau đó mình sẽ lấy cái phần khoai môn mà mình đã hấp chín đó. Mình cần ở đây là 150g. Những cái miếng khoai môn mình đã hấp chín còn lại mình cứ cất vào trong tủ đông đá. Khi nào làm mình lấy ra rất là tiện. Khoai môn này mình có thể cắt nhỏ hoặc là mình nghiền ra cho nó nhuyễn cũng được luôn. Nếu mà mình nghiền nhuyễn thì khi mà mình gói rất là dễ dàng. Còn mình cắt nhỏ như vậy thì mình ăn mình sẽ cảm nhận được cái miếng khoai môn nó bùi nó còn chắc. Cho khoai vào trong cái hỗn hợp rau củ, trộn lên cho thật là đều. Vậy là mình đã chuẩn bị xong phần nhân. Bây giờ mình đi gói nha. Diễm sử dụng cái vỏ hoành thánh này. Còn nếu mà mình không có thì mình có thể thay bằng cái lá tàu hũ ki tươi vẫn được ha. Mình thấm nước 2 cạnh của cái hoành thánh. Sau đó mình xếp lại tạo thành một cái hình tam giác. Mình khép 2 mí của hoành thánh lại cho thật là chặt thì khi mà chiên nó sẽ không có bị bung ra. Đây là cách gói đầu tiên. Thì mình gói như vậy Diễm thấy lúc mà mình chiên xong mình trình bày nó đẹp và mình ăn nó cũng rất là giòn. Hoặc là mình cũng có thể gói theo cách bình thường, tức là mình díp 2 cái cạnh lại, sau đó mình sẽ túm. Cái món hoành thánh chiên chay này Diễm đã được ăn ở một cái tiệm hủ tiếu mì chay trên đường 30 tháng 4 ở thành phố Biên Hòa. Lâu lắm rồi, hồi còn nhỏ và Diễm nhớ hoài luôn. Mình ăn không cũng ngon và đặc biệt cho vào hủ tiếu mì thì lại càng ngon hơn nữa. Dầu chiên thì mình sẽ để ở cái nhiệt độ là 170 cho tới 180 độ C ha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm sẽ để số 6,5 để Diễm chiên. Hoành thánh này thì mình chiên rất là nhanh tại vì nhân nó đã chín. Thời gian khoảng chừng 2 cho tới 3 phút. Và mình nên chiên cho hoành thánh nó vàng tí xíu ha. Thì mình để lâu rất là giòn. Và khi mà mình cho vào trong cái tô hủ tiếu mì mình ăn ngon lắm luôn. Thay vì mình làm dầu cháo quẩy thì mình có thể thay bằng cái hoành thánh chiên này. Trong nhân có thêm rau củ cũng bổ dưỡng hơn nữa. Khi mà mình thấy vàng rồi thì mình vớt ra liền và mình để ra một cái rổ cho nó ráo dầu nha. Hoành thánh này thì mình để cả ngày nó vẫn giòn. Còn nếu mà mình ăn không hết thì mình cứ cất vào trong tủ đông đá. Khi ăn thì mình mang ra, mình hơ lại trong nồi chiên không dầu hoặc là trong lò nướng, không cần phải chiên lại thì nó nhiều dầu mỡ đó. Nồi nước lèo ở trên bếp thì bây giờ sau 45 phút Diễm mở ra Diễm kiểm tra. Mình thấy nước lèo rất là trong và đặc biệt là có màu vàng, đẹp lắm luôn. Nước lèo này thì mình có thể giữ nguyên như vậy rồi mình nêm nếm rồi mình chan vào trong hủ tiếu mình ăn luôn cũng được. Hoặc là Diễm thì Diễm thích lọc ra, bỏ cái phần rau củ này đi. Tại vì thật ra mình nấu rất là lâu rồi, nó cũng mềm và nó không còn chất nhiều nữa.
Nước lèo của hủ tiếu mì thì rất là đơn giản ha. Sau khi lọc ra xong thì mình bắt lên bếp, và để cho hấp dẫn hơn, có thêm nhiều rau cải nữa thì Diễm sẽ có thêm là 100g cà rốt. Mình cắt ra thành từng cái lát như vậy, nó có độ dày khoảng 1cm. Và Diễm có thêm nấm, nếu mà mình có nấm rơm thì càng ngon nha. Diễm không có thì Diễm sử dụng nấm mỡ thôi. Mình thích ăn nhiều thì mình cho nhiều. Bây giờ Diễm sẽ nêm lại cái nồi nước lèo. Đầu tiên Diễm cho trước 1/2 muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh hạt nêm nấm. Hạt nêm nấm thì Diễm sử dụng cái hiệu của Maggi. Mình nên nêm từ từ nha, tại vì cái lúc mình nấu mình đã nêm trước 2 muỗng cà phê muối đó. Vì vậy tùy cái độ bốc hơi của nước và cũng như thấm vào rau củ thì có thể mặn nhạt khác nhau. Và cái nước lèo này nó đã có vị ngọt tự nhiên từ rau củ nên mình không cần phải cho đường. Còn nếu mà mình thích ăn ngọt hơn thì mình cứ nêm thêm đường phèn. Mình nấu ở cái lửa nhỏ 5 phút cho cà rốt mềm ha. Khi nào chuẩn bị ăn thì mình hãy cho nấm rơm vào nha. Tại vì nấm nếu mà mình nấu lâu nó sẽ co lại. Hủ tiếu và mì thì Diễm sử dụng 2 hiệu này. Mì này thì nó hơi giống mì tàu và nó không có trứng. Và còn đây là hủ tiếu dai nha. Mì này thì rất là tiện và mình trụng cũng nhanh nữa. Còn nếu không có thì mình sử dụng loại mì trứng hoặc những cái loại mì tươi khác. Đối với cái mì này thì nước sôi, mình cho mì vào mình trụng và khoảng thời gian là 3 phút nha. Thì Diễm thấy cái sợi mì nó có độ dai giòn rất là ngon. Mình vớt ra, mình không cần phải xả lại nước lạnh. Hủ tiếu dai này thì mình cũng để nước sôi mình mới cho vào. Và mình luộc khoảng 4 phút thì Diễm thấy vừa ăn. Và khi đổ ra mình cũng không cần phải xả lại nước lạnh. Khi ăn thì mình sẽ cho mì nè. Thì tùy mình thích ăn nhiều hay ít ha. Với một vắt mì và một vắt hủ tiếu dai thì Diễm thấy mình chia ra được 2 tô á. Nước lèo mình bật lên cho thiệt là nóng rồi mình chan vào. Để ăn kèm với hủ tiếu mì chay ngoài cà rốt nè, nấm, mình có thể sử dụng thêm đậu hũ nè, hoặc là Diễm làm thêm chả lụa chay. Cái công thức để làm chả lụa chay thì Diễm đã có chia sẻ rồi. Diễm để cái link ở phần miêu tả video nha. Làm cũng rất là đơn giản luôn mà ngon lắm. Cho chả lụa chay lên trên, rồi mình cho cái hoành thánh chiên giòn lên nè. Rồi Diễm cho thêm ngò. Ngò mình có thể cắt nhỏ hoặc là mình để nguyên lá như vậy, ăn giống như rau vậy đó. Rồi mình cho thêm tí xíu tiêu. Khi dọn lên mình nên dọn kèm vài miếng hoành thánh chiên như vậy ha, rất là hấp dẫn. Nếu mà mình ăn cay thì mình cho thêm ớt cắt lát nè, rồi nặn thêm tí xíu nước cốt chanh. Vậy là mình đã có được một tô hủ tiếu mì chay rất là đơn giản và bổ dưỡng luôn. Khi ăn mình có thể cho thêm giá sống vào, hoặc nếu không thích ăn giá sống mình có thể chần sơ qua cũng được. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em nấu được những tô hủ tiếu mì chay thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.